Việt Nam đặt mua 50 đến 150 triệu liều vaccine ngừa Covid-19 của Nga. Nhiều tờ báo nước ngoài đã đăng lại thông tin Việt Nam đăng ký mua vaccine ngừa Covid-19 của Nga. Chỉ vài ngày sau khi Nga công bố loại vaccine có tên là Sputnik V, giữa bối cảnh thế giới đã ghi nhận hơn 21 triệu ca nhiễm virus Covid-19. Tại cuộc họp của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch Covid-19 sáng nay ngày 14 tháng 8, thì quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thành Long cho biết Việt Nam có đặt mua vaccine ngừa Covid-19 do Nga sản xuất, và đây là loại vaccine ngừa Covid-19 đầu tiên công bố ra mắt trên thế giới. Và theo đó thì Đại sứ quán Nga tại Việt Nam cũng đã có văn bản gửi chính phủ Việt Nam sẽ tài trợ một số máy móc, sinh phẩm, thiết bị phòng chống Covid-19, bao gồm cả vaccine vừa ra mắt kể trên. Và sau khi nhận được văn bản này, thì đại diện Việt Nam và Nga đã trao đổi về số lượng vaccine Việt Nam có thể đặt, dao động trong khoảng từ 50 đến 150 triệu liều. Trong đó thì có một phần là phía Nga tặng, một phần là phía Việt Nam sẽ phải trả tiền. Tuy nhiên thì thời điểm tiếp nhận và mua bán vaccine vẫn chưa rõ ràng, do còn tiếp tục rất nhiều thủ tục. Về giá vaccine thì cũng chưa rõ phía Nga sẽ bán với giá như công bố hay là sẽ thấp hơn cái giá này. Và ngay sau khi có thông tin Việt Nam mua vaccine của Nga, thì hãng tin Reuters đã đưa tin và hàng loạt các tờ báo quốc tế đã đăng tải lại như báo New York Times của Mỹ, Time Guardian của Ấn Độ, The Star của Malaysia, Straits Times của Singapore, Bangkok Post của Thái Lan. Và theo Reuters thì hiện chưa có thông tin Việt Nam sẽ mua bao nhiêu liều vaccine từ Nga. Tuy nhiên thì Việt Nam vẫn sẽ tiếp tục vaccine của mình. Hôm 11 tháng 8 thì Tổng thống Nga Vladimir Putin thông báo rằng Nga đã đăng ký loại vaccine ngừa Covid-19 đầu tiên trên thế giới có tên là Sputnik V. Và vaccine này do Viện Nghiên cứu Dịch tễ học và Vi sinh học Quốc gia Gamaleya cùng với Viện Nghiên cứu 48 Bộ Quốc phòng Nga hợp tác để phát triển. Cái tên Sputnik V được lấy theo tên vệ tinh nhân tạo đầu tiên trên thế giới, được Liên Xô phóng lên quỹ đạo vào năm 1957. Người đứng đầu hội đồng quản trị công ty Rifam, ông Alexei Rapid cho biết giá xuất khẩu vaccine Covid-19 của Nga ít nhất là $10 cho 2 liều. Ông Rapid cũng cho biết lô vaccine đầu tiên có thể sẽ khá đắt. Tuy nhiên thì ông lưu ý rằng vaccine sẽ trở nên rẻ hơn khi số lượng sản xuất đạt quy mô công nghiệp đủ lớn. Và đài CNN dẫn thông tin từ ông Kirill Dmitriev, người đứng đầu quỹ đầu tư trực tiếp Nga RDIF, cho biết vaccine ngừa Covid-19 của Nga sẽ dần được triển khai dùng cho những người thuộc nhóm nguy cơ cao trước khi tiêm diện rộng cho người Nga vào tháng 10 năm 2020. Ông cho biết an toàn là điều cốt lõi của vaccine. Chúng tôi biết rằng công nghệ làm được và chúng tôi sẽ công bố dữ liệu vào tháng 8 và tháng 9 để chứng minh điều đó, ông Kirill Dmitriev nói. Và trước những hoài nghi từ một số nước phương Tây, thì Bộ trưởng Y tế Nga Mikhail Kuraskov thì vừa qua đã lên tiếng bác bỏ mọi cáo buộc nói rằng vaccine Nga nguy hiểm cho người dùng. Ông cũng cho biết lô vaccine đầu tiên sẽ tới tay người dân Nga trong vòng 2 tuần nữa. Tiến độ sản xuất vaccine COVID-19 ở Việt Nam. Theo các chuyên gia, việc sản xuất vaccine COVID-19 tại Việt Nam dự kiến hoàn tất vào cuối năm 2021. Ngày 11 tháng 8 thì Nga tuyên bố phê duyệt vaccine phòng COVID-19. Bộ trưởng Y tế Nga Mikhail Mushakov cho biết quốc gia này đã lên kế hoạch tiêm chủng miễn phí vào tháng 10. Và tại Việt Nam thì một số công ty cũng đang nghiên cứu và sản xuất lại vaccine này. Chiều ngày 12 tháng 8 thì họp trực tuyến với 15 địa phương về công tác phòng chống dịch Covid-19 thì Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu ngành y tế đẩy nhanh tiến độ nghiên cứu thuốc, vaccine phòng ngừa và điều trị Covid-19. Và theo ông Đỗ Tuấn Đạt, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vaccine và sinh phẩm số 1 Viabotech, chia sẻ việc nghiên cứu thành công vaccine phòng Covid-19 là thách thức đối với các nhà sản xuất. Dựa trên các phát minh thì mỗi quốc gia có lựa chọn riêng khi phát triển vaccine. Ví dụ tại Đại học Boston ở Mỹ chuyên nghiên cứu giá thể virus để làm vaccine. Việt Nam cũng sẽ bám sát các phát minh của thế giới để áp dụng vào việc sản xuất vaccine. Giáo sư tiến sĩ khoa học Nguyễn Thu Vân, chủ nhiệm chương trình phát triển vaccine phòng bệnh cho người, Bộ Y tế cho biết dự tính vào cuối năm 2021 thì vaccine COVID-19 của Việt Nam sẽ hoàn thành. Và nếu Việt Nam thành công, khoảng thời gian như vậy là quá nhanh. Và theo truyền thống thì chúng ta sẽ phải mất từ 5 đến 6 năm để cho ra đời một loại vaccine mới. Thế giới có khoảng 163 ứng viên vaccine COVID-19 đang được nghiên cứu và phát triển. Và những nỗ lực này chưa từng có tiền lệ về mặt quy mô, công nghệ và tốc độ.
Tại Việt Nam thì 4 nhà đơn vị đang nghiên cứu và sản xuất vaccine COVID-19. Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế IVAC sử dụng công nghệ nuôi cấy trên trứng gà có phôi và quy trình sản xuất tương tự vaccine cúm AH5N1 đã được thiết lập với công suất là 3 triệu liều trên một năm. IVAC đã chuẩn bị để sản xuất những lô thử nghiệm đầu tiên. Dự kiến tháng 10 đến tháng 12 thì đơn vị thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 trên người và 2 giai đoạn tiếp theo vào đầu năm 2021. Sau đó thì nâng cấp quy mô 30 triệu liều trên một năm. Và tháng 4 năm 2021 thì đơn vị này sẽ nộp hồ sơ để cấp phép. Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vaccine và sinh phẩm số 1 Vabiotech sử dụng công nghệ vector baculovirus. Đơn vị này đã tiêm thử nghiệm trên chuột và cho kết quả tốt. Đặc biệt vaccine có đáp ứng miễn dịch ở liều nhắc lại. Trung tâm nghiên cứu sản xuất vaccine và sinh phẩm y tế PolyVac áp dụng công nghệ tái tổ hợp sử dụng vector virus sởi. PolyVac đang chờ phê duyệt dự án nghiên cứu của Bộ Khoa học Công nghệ và tổ chức đấu thầu sinh phẩm. Và đơn vị thứ tư là công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen. Công ty này đã nghiên cứu thành công ứng cử viên vaccine Sputnik dựa trên protein S của virus SARS-CoV-2. Loại này được phát triển bằng công nghệ tái tổ hợp. Vaccine sẽ bao gồm protein S của chủng virus ở Vũ Hán, Trung Quốc và chủng đột biến D1614G. Việt Nam hoàn thiện quy trình sản xuất vaccine COVID-19. Các đơn vị nghiên cứu phát triển vaccine COVID-19 trong nước đang tối ưu quy trình và chuẩn bị cho tiêm thử nghiệm ở trên người. Sau giai đoạn thử nghiệm thành công cho thấy vaccine COVID-19 made in Việt Nam sinh miễn dịch tốt, các đơn vị nghiên cứu phát triển vaccine COVID-19 trong nước đang tối ưu quy trình và chuẩn bị cho tiêm thử nghiệm trên người và quy mô sản xuất lớn. Tiến sĩ Đỗ Tôn Đạt, Chủ tịch Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vaccine và sinh phẩm số 1 Vabiotech của Bộ Y tế, đơn vị đã nghiên cứu vaccine COVID-19 ngay từ đầu dịch, cho biết vừa qua thì Vabiotech đã thử nghiệm vaccine COVID-19 trên động vật và kết quả cho thấy kháng nguyên của vaccine đáp ứng miễn dịch, đảm bảo tính an toàn và hiệu quả, phòng được COVID-19 do virus SARS-CoV-2 gây ra. Đại diện nhóm nghiên cứu cho biết hiện các nhà khoa học đang trong giai đoạn tối ưu hóa quy trình sản xuất. Đối với vaccine thì cần phải xây dựng được tiêu chuẩn chất lượng mà mình mong muốn, phải tối ưu ở quy mô sản xuất lớn để có thể sản xuất với số lượng nhiều nhất và trong thời gian ngắn, vì đây là vaccine đại dịch và tất cả hướng đến mục tiêu sản xuất được số lượng lớn trong một thời gian ngắn. Và theo Vabiotech thì nếu quy mô sản xuất với vaccine thông thường khoảng từ 3 đến 5 triệu liều trên một năm, hoặc nhiều hơn là từ 20 đến 30 triệu liều trên một năm. Nhưng với vaccine COVID-19 thì mỗi năm có thể cần tới hàng trăm triệu liều. Có những quốc gia có muốn nhiều hơn nữa. Khi mình đã nâng công suất lên ở mức độ lớn đến như vậy thì đòi hỏi các đánh giá rất kỹ, hoàn thiện quy trình để đạt quy mô hàng trăm triệu liều một năm. Chỉ mong vài tháng đã cần hàng chục triệu liều. Và trong tình huống rất cấp bách như hiện tại, tiến sĩ Đạt cho biết đi đúng hướng và làm chủ công nghệ. Thông tin về việc lựa chọn nguyên liệu để sản xuất vaccine COVID-19 thì tiến sĩ Đạt đánh giá kết quả thử nghiệm thành công ở giai đoạn trước cho chúng ta những căn cứ để triển khai giai đoạn hiện tại. Hiện có thể khẳng định chúng ta đã đi đúng hướng. Trong đó thì chúng ta đã đi đúng khi lựa chọn vùng kháng nguyên của virus. Và lựa chọn này là yếu tố gần như quyết định và là nguyên liệu cốt lõi cho sản xuất vaccine để tạo ra đáp ứng miễn dịch. Và theo tiến sĩ Đạt thì công nghệ sản xuất vaccine đang tiếp cận làm chủ là công nghệ vector virus. Công nghệ này có lợi thế là có thể nâng được công suất lên đến nhanh chóng và trong thời gian ngắn. Với công nghệ cũ thì các lô mẻ sản xuất vaccine cho năng suất thấp hơn và hiệu suất thấp hơn và phải qua nhiều bước để nhân chủng, tinh chế và thời gian có vaccine lâu hơn và hiệu suất thì không cao. Vaccine bảo vệ trước các chủng SARS-CoV-2. Các nhà khoa học lưu ý bản chất của virus SARS-CoV-2 là có khả năng biến đổi và mức độ lây lan mạnh của đại dịch lại càng làm tăng mức độ biến đổi của virus đó lên. Vì càng nhiều người nhiễm thì mức độ đột biến cũng có thể dễ xảy ra hơn, tương tự như là virus cúm vậy. Vì vậy, để có thể đem lại hiệu quả bảo vệ và ứng phó với sự đa dạng của SARS-CoV-2 với các biến chủng, thì với vaccine COVID-19, chúng ta đã chọn những vùng gen của virus, kháng nguyên cho sản xuất vaccine, biến đổi ít nhất. Do đó thì kháng nguyên của virus SARS-CoV-2 trong vaccine sẽ có bản chất di truyền ổn định nhất cho virus đó
và điều đó sẽ giúp cho vaccine khi lưu hành có tính ổn định, đảm bảo hiệu quả phòng bệnh. Vaccine đó có thể miễn dịch chéo với các dạng đột biến khác nhau của virus. Sản xuất vaccine trong nước là hướng ưu tiên. Dự kiến vào năm 2021, thế giới sẽ có 2 tỷ liều vaccine COVID-19, nhưng chưa biết khi nào chúng ta sẽ tiếp cận được. Do đó thì để đảm bảo tính chủ động, Việt Nam hiện là một trong 38 quốc gia có cơ quan quản lý vaccine theo tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới và mở ra cơ hội hợp tác xuất khẩu vaccine với các nước trên thế giới. Và với COVID-19, trong nước hiện có 4 nhà sản xuất nghiên cứu phát triển vaccine, bao gồm có Vabiotech, IVAC, Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế, PolyVac, Trung tâm sản xuất vaccine và sinh phẩm y tế, phối hợp với Viện Vệ sinh Dịch tế Trung ương và công ty Nanogen. Mỗi nhà sản xuất thì đi theo hướng khác nhau và bước đầu thì đã cho kết quả khá là khả quan.